Ok, xin chào mọi người, quay trở lại với kênh LMC Channel của mình. Thì tiếp tục video về phần mềm PCD Mix. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với mọi người một cách đo bằng chế độ scan. Thì chế độ scan là chế độ đo tiếp xúc trực tiếp vào mẫu với số lượng điểm rất là lớn. Nó giúp cho ra kết quả chính xác và khách quan nhất có thể. Và giữa chế độ đo chạm và chế độ đo scan thì nó không quá lớn về sự chênh lệch kết quả, nhưng mà tùy vào trường hợp mà yêu cầu á, mà ta sử dụng một trong hai chế độ này để tối ưu và hiệu quả hơn cho chương trình đo của mình. Thì khi đo ở chế độ scan một thời gian dài á, thì sẽ có một câu hỏi xuất hiện là độ bền của bóng đo có đảm bảo hay không, kết quả chất lượng khi đo xong nó có đảm bảo hay không. Thì nên mình sẽ giới thiệu cho mọi người một chút về các loại bóng đo trên thị trường hiện tại nha. Thì vật liệu ở bóng đo trên kim được sử dụng rộng rãi phổ biến là loại bóng đo làm từ ruby tổng hợp, là mọi người có thể thấy hàng ngày đó. Thì như mọi người có thể thấy trên màn hình hiện tại, mình đã liệt kê ra các thông tin về các loại vật liệu bóng đo này. Thì loại ruby tổng hợp được sử dụng phổ biến nhất và nó có độ nhẵn, mịn và bền rất là cao, nên các bạn cứ yên tâm sử dụng chế độ scan, không phải lo bị mòn ha. Nhưng mà có một số trường hợp như sau. Ờ, mình cần phải sử dụng loại silic nitride, là bóng đo làm từ vật liệu silic nitride. Mọi người nên dùng loại bóng đo này khi mà đo các mẫu làm bằng nhôm, để tránh các bụi nhôm nó bám dính trên bóng đo gây ra ảnh hưởng kết quả ha. Tại vì ruby nó sẽ phản ứng với cái bụi nhôm này, nên mình cần phải sử dụng silic nitride. Và một loại khác thì là nếu mà mọi người hoặc mẫu đo vật liệu đo của mọi người là hàng gan, là mặt gan đấy, với tần suất dùng chế độ scan rất là lớn, thì mình nên chuyển qua dùng loại zirconia, vì cái loại này nó sẽ đảm bảo hơn về độ bền hơn thằng ruby. Và như video trước đó của mình có chia sẻ, ở chế độ scan này là nếu mọi người đo với file kép thì sẽ sử dụng được hết chức năng của phần mềm cho chế độ scan luôn. Ok, thì không dài dòng nữa, mình sẽ bắt đầu luôn với cách đo scan dễ nhất trước nha. Ok, thì trước khi bắt đầu mình cần phải tạo lại một cái trục tọa độ thủ công, thì mình đã tạo sẵn ở đây rồi. Và để có thể chạy được chế độ scan, chúng ta cần phải ở lệnh mode DCC này. Đây, mọi người có thể thấy. Thì bắt đầu mình sẽ đo chế độ scan cho hình tròn trước ha. Mọi người có thể thấy hiện tại nó đang đo chế độ qua chạm và chạm tới 7 điểm. Bây giờ mình sẽ chọn này, mọi người thấy không? Measurement Strategy. Mình sẽ chọn qua chế độ Circle Scan này, Adaptive Circle Scan. Đấy, mọi người thấy hiện nó đã thay đổi rồi ha, nó đã chuyển qua chế độ scan rồi. Thì mình có thể chỉnh các thông số khác như bình thường. Như ở đây mình sẽ chỉnh độ sâu này, thì mình chỉnh lên một chút, do cái kia mình rất là ngắn ha, mình không muốn để quá sâu nó sẽ qua chạm. Còn ở pitch cái này là cho nhập cái bước ren vào, bước ren của cái hình tròn của mình vào, nhưng mà hình tròn của mình ở đây không có bước ren nên vẫn để là không. Ở đây là avoid dance move này, thì có nghĩa là trước và sau khi đo nó sẽ lùi lên khoảng cách là 10 mm. Ở đây mình chọn after đây, có nghĩa là sau khi đo xong thì nó mới lùi lên 10. Bỏ lại chế độ scan, thì ở chế độ advanced nâng cao này mình có thể chỉnh trong đây thông số trong đây bình thường ha. Nhưng mà nếu bình thường thì phần mềm nó hỗ trợ mình rồi. Ở chế độ mặc định thì mọi thứ nó đã setup sẵn cho mình rồi, mà mình cứ thể dùng đó mà chạy thôi, không cần phải đổi bất kỳ gì thêm. Rồi thì ở phần scan badge này, mọi người có thể thấy hiện tại có 121 điểm bond. Nếu mà mọi người muốn tăng thêm thì mình vào đây vào badge density này, mình sẽ chỉnh lên, chỉnh cái mật độ nó cao lên, thì cái độ scan này nó sẽ tăng nhiều hơn. Thì nếu mà càng nhiều scan hơn thì kết quả sẽ càng chính xác hơn, nhưng mà nó sẽ bù lại là sẽ tốn thời gian hơn. Thì đó, thì tùy vào trường hợp mà mình cân nhắc ha. Bây giờ mình bấm test cho mọi người có thử này. Đấy, ok. Bây giờ mình sẽ tạo một cái độ scan cho hình trụ. Đây, bạn có thể thấy nè, hình trụ thì nó có cho mình tới 3 chế độ scan, thì chỉ là kết quả khác nhau một chút thôi, nhưng mà kết quả thì y như nhau thôi. Như là light scan này, spiral scan,
circle scan. Đấy, thì ba cách này mình có thể sử dụng cách nào cũng được ha, mình chỉ demo một cách thôi, hoặc cũng là một cách mình sử dụng nhiều nhất là circle scan này. Thì cái này nó y hệt như là scan cho thằng circle cho hình tròn vậy đó, nhưng mà nó sẽ là 2 hình tròn, 3 hình tròn từ dưới lên trên để tính ra được cái hình trụ ha. Thì ở đây mình chọn là 2 row thôi, là 2 hình tròn thôi này. Đấy, như mọi người thấy hiện tại là nó đang rất là dài ha, và kim của mình á chỉ có 20 mm thôi, nhưng mà ở đây cái độ dài của nó là 20 luôn này, thì nó là bằng ngay cái kim luôn, chắc chắn sẽ có va chạm, nên mình có thể chỉnh nó thấp lại hơn một xíu ha. Đấy, để không bị va chạm, hoặc mọi người có thể chỉnh ở đây, mình để là 20 này, edit offset này. Đấy, mình tăng lên đó. Ok, mình bấm test này. Ok, bây giờ mình sẽ chỉ mọi người cách scan ở chế độ ở cho đường thẳng ha. Bây giờ mình đường thẳng bên này đi. Rồi, mà trước khi scan á, mình cần phải chỉnh lại cái vector cho đường thẳng này đã, tại vì nó không có đúng theo như yêu cầu của mình. Ồ, mọi người thấy không, hiện tại nó rất là cao này, mình có thể chỉnh xuống đó, và mình bỏ đi chế độ spam sample hit này cho nó gọn hơn. Đấy, bây giờ nó gọn hơn rồi, và nhiều trường hợp nó sẽ bị lỗi ha, nó sẽ bị lỗi với cái chế độ scan khi mà mình đo như thế này, cái vector nó không có đúng. Thì bây giờ mình sẽ chỉ cho mọi người cách làm sao để vector nó đúng ha. Bây giờ cái đồ mình chỉnh nó lại là sai đi, chỉnh nó sai đi, sau đó mình sẽ chỉ cho mọi người. Rồi, ok, thì bây giờ mọi người thấy này, cái vector nó đã sai rồi nè, nó sai đi cái điểm mà mình cần đo. Thì mình chỉnh như thế nào? Thằng line, nhiệm vụ của thằng line tức là nó sẽ đo, nó sẽ tạo ra một cái đường thẳng tùy theo yêu cầu của mình. Thì ở đây là mình đang, để mình qua cái đây cho mọi người xem đây, như thế này ha. Thì vector của mình là x y z, nó sẽ tương ứng với y z k, và x dương y dương z dương sẽ là bằng 1, x âm y âm z âm sẽ là bằng -1 ha. Thì mọi người có thể xem ở đây, trục vào độ của mình là đang nằm ở vị trí này, và cái đường thẳng mình đang muốn đo là nó sẽ hướng về trục y dương, đúng không? Hướng về y dương, bởi vì vậy cái chỗ thằng line này mình sẽ cho x bằng y bằng 1 ha. Mình sẽ qua đây, cho đây mình sẽ chữa lại bằng 1 này. Đấy, mọi người có thấy không, hiện tại bây giờ nó theo hướng dọc theo thằng y dương này. Nếu mình để y coi, đấy, y nó sẽ theo hướng y. Bây giờ mình để dương, để x này, nó sẽ hướng x, và len này mình có thể tăng lên hoặc giảm đi tùy theo mình. Đấy, về thằng surface thì sao? Mình qua thằng S trước nha. Thì đấy, thì bây giờ mình muốn đo được vào cái cạnh này, thì nó có phải đo từ hướng bên y dương về y âm không? Phải là hướng về y âm thì nó mới chạm vào được, điểm bond nó mới chạm vào được, đúng không? Bởi vậy thì S này, thế là y bằng y bằng -1, mình sẽ bằng -1 này. Ở đây là 0. Surface, mọi người có thấy surface nó đang đo là theo hướng trục Z, hướng từ trên xuống dưới, nên Z bằng K bằng 1. Đó, thì mọi người sẽ ra được cái hình như thế này. Thì cái điểm chạm màu tím là điểm chạm đầu tiên, điểm chạm màu cam là điểm chạm cuối cùng. Mình có thể tăng giảm tùy ý ha. Đấy, thì mọi người có thể thấy là nó đang có gì sai, đúng không? Mình phải chạm từ bên ngoài vào thì nó mới ra được cái điểm bond, còn chạm từ bên trong thì đâu có chạm được. Bởi vậy chỗ này phải là 1 đúng. Đấy, mình bị nhầm, nó là 1 đúng. Đấy, và hít đép này, mình chỉnh nó xuống trước. Đấy, mọi người thấy không?
Thì cái này nếu mà mọi người sử dụng két thì gặp hàng ngày luôn á ha, không phải lúc nào nó cũng luôn đúng vector cho mình cần phải chỉnh lại. Thì đây là một ví dụ cho mọi người. Rồi mình cũng vào measurement strategy này, chọn chế độ scan, xong mình bấm test thôi. Đấy, nó có chạy từ y dương vào để đo, như vậy mới đúng. Nếu mà chạy từ hướng y âm lên, có nghĩa là chạy từ con hàng dai, thì chắc chắn sẽ bị va chạm. Ok, thì đó là cách để mình xác định được cái vector. Bây giờ giả sử như thế này, để mình chỉnh lại cái gì. Bây giờ mình đo cái này thì sao? Một đường thẳng này nó cong cong quẹo quẹo này, nó không có một đường thẳng như mình vừa làm. Thì mình làm như nào? Nếu có file kết á thì mọi người làm rất là dễ với cách Ctrl và Shift này, bấm hai nút đè cứng chuột trái và kéo. Đấy là mình vừa tạo ra được cái điểm scan cho cái đường này. Còn nếu không có file kết thì sao? Mình sẽ vào Insert này, Scan, chọn Linear Open, sau đó vào Cat Control Select này. Do ở đây là mình vẫn còn đang dùng kết nên mình phải bấm vào lệnh này. Còn nếu không có kết á, mọi người có thể không cần lệnh này cũng được ha. Do mình đang dùng kết mình phải báo cho nó biết được trước. Rồi sau đó vào Path Definition này, bấm vào 1 tức là điểm xuất phát đầu tiên, D là Distance là khoảng cách giữa hai điểm point, 2 là điểm cuối cùng. Sau đó mình bấm Generate nè, đấy nó sẽ tạo ra cho mình, và mình bấm tạo. Ok, rồi thì mình vừa tạo xong đúng không? Mình bấm chạy thử ha, kiểm tra như thế nào. Bấm Ctrl U nè, đấy bạn có thấy không, cái kim nó lại chạy ở phía bên trong, nó là chạy phía bên trong của con hàng, thì chắc chắn nếu mình chạy thực tế sẽ bị va chạm. Thì mình cần phải sửa như thế nào? Mình vào Edit nè, vào Cat Vector nè. Đấy, bởi vì sao mình phải chỉnh cái này? Do cái AutoCAD của mình, cái bản vẽ CAD của mình vẽ bên AutoCAD hay là một cái Sportlist hay gì đó, thì khi mà mình apply nó vào BCD Mix software này nè, nếu mà nó nhiều khi nó sẽ không hiểu được cái vector, nên mình cần phải chỉnh nó trước mà khi chạy thực tế ha. Thì ở đây mình chuột trái nè, kéo như thế này, đấy mọi người có thể thấy không, cái vector thì nó đang chạy vào phía bên trong, bỏ đó lý do vì sao mà nó chạy đâm vào bên trong, bị lỗ bên trong đó. Bây giờ mình sẽ bấm vào Flip Surface Vector này, đấy mọi người thấy không, nó đã chạy ra ngoài rồi. Close. Rồi mình làm lại cho mình được coi ha. Insert Scan này, Linear, Graphic, chọn cái bề mặt mà mình muốn chạy chế độ scan ha. Mình nhắc lại một lần nữa ha, nếu mà không có kết á, thì mình không cần cái này, do mình đang có sử dụng kết nên mình vẫn phải sử dụng nó. Rồi, điểm đầu tiên này, khoảng cách giữa hai điểm point này, điểm cuối cùng này, Generate này, tạo này. Rồi chạy thử coi. Đây, bà vừa thấy không, bây giờ nó đã chạy được rồi. Đây, chạy lại một lần nữa đây. Đó. Thì đó là lý do mình phải nói là nếu mọi người sử dụng kết và tạo một chương trình hoàn chỉnh á, mà đo với chế độ scan á, thì tốt nhất nên phải kiểm tra. Một là kiểm tra kết vector này, cái vector của nó đúng cái chỗ mình cần đo chưa, để tránh qua chạm thực tế. Hai á, là kiểm tra toàn bộ chương trình mình luôn á, thì vào collision detection này nó sẽ kiểm tra tất cả luôn, nếu có lỗi nó sẽ báo lên cho mọi người kiểm tra. Bấm chạy thử nha. Rồi nó sẽ chạy tất cả những cái điểm mà nãy giờ mình đo này, để xem nó có lỗi không. Nãy mình tạo quá nhiều điểm như mình đã nói rồi.
càng nhiều điểm thì độ chính xác nó sẽ càng cao và càng khách quan hơn, nhưng mà bù lại thì kết quả bù lại thì thời gian nó sẽ tốn hơn rất là nhiều. Nên mình cần phải phụ thuộc vào thực tế mình càng muốn như thế nào để tối ưu hiệu quả hơn. Nó chạy dung ghê đấy. Ok, mọi người có thể thấy trên collation list này nó không có hiện lên cái điểm nào hết, tức là không có bị lỗi gì cả. Và mình có thể sử dụng chương trình này chạy thực tế ha, chỉ cần đo lại thủ công 3, 2, 1 và đúng như cái điểm mình cần đo, sau đó bấm chạy tự động, mọi thứ còn lại nó sẽ tự chạy. Ok, thì video mình tạm dừng tại đây. Do mình sẽ ở video tiếp theo mình sẽ làm về cách đo scan cho mặt phẳng, do nó có rất là nhiều phương pháp nên rất là tốn thời gian ha. Mình sẽ chỉ cho mọi người tất cả mọi thứ về scan của mặt phẳng luôn, nên mình sẽ làm một video riêng. Thì hy vọng video này mọi người cảm thấy hữu ích cho mình, và mình là Lê Minh Công. Hy vọng mọi người thấy hay, giúp mình một like, một subscribe để có thêm động lực ra video mới nha. Cảm ơn mọi người một lần nữa.